Đây là Campuchia, phía sau những tòa nhà cao tầng lấp lánh ánh đèn là một bóng tối khổng lồ, nơi hàng nghìn con người bị giam giữ, bị đánh đập, bị ép làm việc trong những đường dây lừa đảo online xuyên quốc gia. Từ vài năm nay, cái tên Scam Compound, tức là trại lừa đảo, đã trở thành nỗi ám ảnh của châu Á. Chúng mọc lên như nấm ở Phnom Penh, Ba Vẹt, Kampot, Sihanoukville, Kandan và được ngụy trang dưới vỏ bọc của những công ty công nghệ hay là những trung tâm game hoặc là casino. Và thế giới đã bắt đầu tuyên chiến với lừa đảo ở Campuchia. Hiện nay có hàng trăm nghìn người đang bị giam giữ hoặc cưỡng bức lao động trong những trung tâm kiểu này. Nhưng ở Campuchia, với hệ thống casino khổng lồ và quản lý lỏng lẻo, nó lại trở thành trái tim đen của mạng lưới lừa đảo khắp châu Á. Và khi cái bóng ấy lớn đến mức không thể che giấu, thế giới đã phải đồng loạt ra tay. Một trong những tiếng nói lớn nhất tới từ Hàn Quốc. Tháng 6 năm 2025, cả nước này rúng động khi một sinh viên Hàn bị tra tấn đến chết trong một khu lừa đảo ở Phnom Penh. Cậu ta mới chỉ ngoài 20 tuổi, đến Campuchia với hy vọng kiếm việc trong ngành công nghệ và rồi bị giam giữ, đánh đập cho đến khi kiệt sức. Hình ảnh nạn nhân được đưa về nước trong tang lễ lạnh lẽo đã khiến người dân Hàn Quốc phẫn nộ. Tổng thống Hàn Quốc đã lên tiếng và tuyên bố Hàn Quốc có trách nhiệm bảo vệ công dân ở bất cứ đâu bằng mọi giá. Ngay sau đó họ đã thành lập một lực lượng đặc nhiệm đặc biệt có nhiệm vụ phối hợp trực tiếp với cảnh sát Campuchia để tìm kiếm và giải cứu người bị bắt cóc. Hàn Quốc thậm chí còn chuẩn bị đưa cả cảnh sát đặc nhiệm sang Phnom Penh làm việc thường trực, thiết lập Korean Desk, một văn phòng chung để điều tra song phương. Phải nói rằng, từ năm 2023, số vụ người Hàn bị bắt cóc đã tăng vọt. Một vài năm trước thì lẻ tẻ, đến năm 2024 đã trên 200 vụ và mới qua nửa năm 2025 đã quá 300 vụ. Hàn Quốc đã khuyến cáo những công dân của mình không nên đến những nơi như là Ba Vẹt hay là Sihanoukville trừ khi có việc quá cần thiết. Hàn Quốc đã đưa sự kiện ở Campuchia ra bàn nghị sự quốc tế. Bên cạnh Hàn Quốc thì Trung Quốc là một quốc gia hành động rất mạnh tay. Lý do rất rõ ràng, hơn 80% nạn nhân trong các khu lừa đảo ở Campuchia và Myanmar là người Trung Quốc. Họ bị lừa qua các nhóm chat, ứng dụng tuyển dụng, thậm chí bị chính những người đồng hương của mình gài bẫy. Tháng 10 năm 2025, Trung Quốc đã mở một chiến dịch truy quét xuyên quốc gia lớn nhất trong lịch sử, có thể gọi là đả hổ xuyên biên giới. Trọng tâm là khu vực Ko Kang và Bang San của Myanmar, nơi tồn tại những gia tộc tội phạm khét tiếng như là Bạch, Ngụy, Lưu và Minh. Đây là những tổ chức có quy mô gần như một nhà nước thu nhỏ, có bảo vệ vũ trang, có khu nhà riêng, có đội ngũ kỹ thuật lập trình và có cả những trại huấn luyện lừa đảo. Bên cạnh đó thì Trung Quốc cũng đã hỗ trợ Campuchia rất nhiều. Trong mắt người Trung Quốc, các gia tộc như vậy chính là nguồn gốc của hàng loạt những cuộc gọi giả mạo, đầu tư tiền ảo, lừa tiền qua các ứng dụng. Bên cạnh đó thì Trung Quốc cũng đã bắt đầu đàm phán với Campuchia và Thái Lan, lập liên minh ba bên chống lừa đảo xuyên biên giới. Các chuyên gia kỹ thuật của Trung Quốc được cử sang Campuchia để giúp phá những trung tâm điều hành tội phạm. Rõ ràng với quy mô và sức mạnh của mình, Trung Quốc không chỉ bảo vệ công dân mà muốn dọn sạch những ổ lừa đảo ngay từ gốc rễ. Hàn Quốc đưa vấn đề ra quốc tế, Trung Quốc ra tay mạnh và Thái Lan thì chọn cách đóng vai trò điều phối, trung gian giữa các quốc gia. Nằm ở giữa Campuchia, Lào và Myanmar, Thái Lan là cửa ngõ mà qua đó rất nhiều nạn nhân bị đưa vào các khu lừa đảo. Do đó Thái Lan không thể ngồi yên. Họ đã khởi động một chương trình gọi là Trung tâm chống lừa đảo kỹ thuật số ASEAN được đặt tại thủ đô Bangkok, kết nối trực tiếp với cảnh sát của Hàn Quốc, Trung Quốc, Mỹ và Campuchia. Ở hội nghị ASEAN Malaysia vào tháng 10 năm 2025, Thái Lan là nước đưa vấn đề này ra thảo luận chính thức, yêu cầu các nước chia sẻ dữ liệu tội phạm mạng và thành lập cơ chế phản ứng nhanh 24/7. Người Thái Lan tự ví mình như người gác cổng an ninh của Đông Nam Á vì họ không chỉ chặn đường di chuyển của tội phạm mà còn giúp những quốc gia khác nói chuyện với Campuchia, một bên vẫn còn dè dặt trong việc hợp tác quốc tế. Châu Á, rất nhiều quốc gia không ngồi im. Ở bên kia bán cầu, Mỹ cũng không thể ngồi im. Bởi vì người Mỹ tuy rất khôn ngoan, tuy rất giỏi nhưng họ cũng vẫn bị lừa. Năm 2023, người dân Mỹ bị lừa mất tới 158 tỷ đô la Mỹ qua các chiêu trò online, từ đầu tư tiền ảo, tiền điện tử cho đến tình cảm. Đây là đang tính con số toàn cầu mà nước Mỹ bị lừa. Và nhiều dấu vết dòng tiền đều dẫn về Đông Nam Á, trong đó có Campuchia. Mỹ xác định đây không còn là tội phạm nhỏ lẻ mà là mạng lưới rửa tiền quy mô quốc tế. Mỹ đã mở cuộc điều tra xuyên lục địa nhắm vào tỷ phú gốc Trung Quốc Trần Trí, chủ tịch của Price Holding Group, một tập đoàn lớn tại Campuchia. Theo cáo buộc của Mỹ, Trần Trí đã biến nơi này trở thành đế chế lừa đảo, sử dụng hàng nghìn lao động cưỡng bức trong các trung tâm online, đồng thời rửa hàng tỷ đô la Mỹ thông qua tiền mã hóa và bất động sản quốc tế.
Kết quả là Mỹ đã tịch thu khoảng 15 tỷ đô la Mỹ tiền mã hóa, vụ thu giữ lớn nhất trong lịch sử của nước này. Những tài sản liên quan đến tập đoàn của Trần Trí ở Singapore và ở Hồng Kông cũng đều bị phong tỏa. Hàng chục doanh nghiệp và cá nhân có liên quan bị đưa vào danh sách trừng phạt tài chính toàn cầu. Không cần quân đội, Mỹ đã sử dụng vũ khí lợi hại của mình, đó là ví tiền, để khiến cả mạng lưới phải chao đảo. Cùng với Mỹ, Vương quốc Anh đang tham gia chiến dịch từ mặt trận tài chính. Bộ Ngoại giao và Văn phòng Tài chính Anh công bố lệnh đóng băng toàn bộ tài sản của những cá nhân, công ty bị nghi rửa tiền cho những trung tâm lừa đảo ở Đông Nam Á. Nhiều tòa nhà sang trọng ở London được cho là được mua bằng tiền lừa đảo từ Campuchia đã bị điều tra. Những ngân hàng Anh nhận lệnh kiểm soát chặt mọi giao dịch đến khu vực này. Với Anh, tội phạm mạng không chỉ là vấn đề an ninh mà còn là nguy cơ rửa tiền, đe dọa sự ổn định tài chính toàn cầu. Nếu Mỹ chặn tiền kỹ thuật số thì Anh lại chặn tiền thật. Hai quốc gia này phối hợp lại như là hai lưỡi kéo, cắt đứt nguồn tài chính lẫn đường rửa tiền của bọn lừa đảo tại châu Á, trong đó có Campuchia. Khi sức ép quốc tế đã lên đến đỉnh điểm như vậy thì Campuchia cũng phải hành động. Ban đầu thì họ bị chỉ trích nặng nề vì nhắm mắt làm ngơ trước những trung tâm lừa đảo. Nhưng bắt đầu từ quãng giữa năm 2025, tình thế đã thay đổi. Hàng trăm người nước ngoài bị bắt, trong đó có những công dân của Trung Quốc, Hàn Quốc, Việt Nam, Malaysia và Myanmar. Đây là những kẻ lừa đảo. Dù vậy, đây vẫn là một lần hiếm hoi Campuchia thể hiện quyết tâm mạnh mẽ đến thế. Giới quan sát nhận định nước này đang đứng trước cơ hội để rửa sạch danh tiếng của mình hoặc chìm sâu hơn nữa nếu không dẹp triệt để những mạng lưới ngầm. Trước quy mô và mức độ tàn bạo của những băng nhóm lừa đảo, Liên Hợp Quốc cũng đã phải lên tiếng. Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc gọi đây là một cuộc khủng hoảng nhân đạo toàn cầu. Họ ước tính hàng trăm nghìn người đang bị giam giữ, bị tra tấn, thậm chí là bị hại trong các khu phức hợp lừa đảo mà không ai biết tên tuổi. Liên Hợp Quốc yêu cầu những quốc gia Đông Nam Á cùng xây dựng một cơ chế điều tra chung, đưa tội phạm lừa đảo cưỡng bức vào danh mục buôn người hiện đại. Đồng thời, họ kêu gọi hãy giúp đỡ những nạn nhân. Và tất nhiên, những nước láng giềng thì cũng đang nhập cuộc, thậm chí là nhập cuộc từ trước rồi. Lào đã phối hợp với những nước láng giềng, trong đó có Thái Lan và Trung Quốc, lập một khu kiểm soát biên giới ở Tam Giác Vàng, nơi từng là con đường máu đưa người qua Campuchia. Myanmar dù bất ổn chính trị vẫn cho phép Trung Quốc truy bắt tội phạm ở những khu vực nhạy cảm. Việt Nam ta, nước có nhiều người bị dụ đi làm ở Campuchia, cũng đã đưa ra hàng loạt cảnh báo. Công an Việt Nam đã phối hợp với Campuchia giải cứu hàng trăm công dân, đồng thời siết chặt quản lý xuất nhập cảnh đối với những đường dây tuyển việc ảo. Còn Malaysia và Philippines thì yêu cầu Campuchia phải trả lời chính thức về những công dân mất tích. Dù mỗi nước có cách làm khác nhau, nhưng mục tiêu chung vẫn là ngăn chặn việc người dân bị lừa sang Campuchia và triệt tiêu những cửa ngõ trung chuyển của cánh tội phạm này. Có thể thấy rằng, lần đầu tiên trong lịch sử, một loại tội phạm phi truyền thống lại khiến hàng chục quốc gia cùng phải hành động. Từ Hàn Quốc đã lên tiếng trên trường quốc tế, đến Trung Quốc đã phải ra tay mạnh mẽ, Thái Lan đóng vai trò điều phối, Mỹ, Anh với những lệnh trừng phạt, rồi đến Campuchia, nơi tâm bão đang tự phải dọn. Tất cả đều chung một chiến tuyến và Việt Nam cũng đang hỗ trợ rất nhiều. Liên Hợp Quốc coi đây là một bước ngoặt, còn quốc tế gọi đây là cuộc chiến chống lừa đảo toàn cầu. Nó cho thấy rằng tội phạm mạng không còn là chuyện một ai đó bị mất tiền từ cái điện thoại của mình hay từ đâu đó, mà đã trở thành một vấn đề an ninh quốc tế, vấn đề thậm chí còn liên quan đến nhân quyền và ổn định tài chính toàn cầu. Trong thế kỷ 20, thế giới đã từng liên minh cùng với nhau để chống khủng bố và chống ma túy, chống cướp biển. Còn trong thế kỷ 21, kẻ thù mới không phải là những thứ đó, mà kẻ thù mới chính là tội phạm mạng và lừa đảo xuyên biên giới. Campuchia chính là tấm gương phản chiếu mặt tối của thời đại số, nơi con người có thể bị biến thành công cụ kiếm tiền cho những kẻ vô nhân tính và không biết chúng là ai. Nhưng nếu có một điểm sáng thì cũng thật đáng buồn, đó là việc các quốc gia dù khác nhau về thể chế, ngôn ngữ, lợi ích đã cùng nhau hành động vì một mục tiêu chung bảo vệ con người. Điều lẽ ra mà các quốc gia không cần phải làm, bởi đó là điều mà Campuchia hay bất kỳ một nước nào đó nếu như có bọn tội phạm trên đất của mình thì cũng nên làm từ rất sớm. Ai cũng hiểu rằng trong một thế giới mà chúng ta đang kết nối với nhau, chẳng có một cái đường biên giới nào đủ dày để ngăn cản những lan truyền trên Internet, và cũng không có quốc gia nào có thể đơn độc sống và chống trong một cuộc chiến với bọn lừa đảo. Cả thế giới đã tuyên chiến với bọn lừa đảo Campuchia. Đó không chỉ là một chiến dịch mà là một bước ngoặt lịch sử khi loài người nhận ra rằng để bảo vệ nhau trong kỷ nguyên số, đôi khi phải cùng nhau cất lên một lời tuyên chiến. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.